Alright, time for biology questions. Let's solve IMAT questions today, okay? Biology. So let's start with question 320. Question 320. Which of the following statement is true? Cái câu nào sau đây là đúng? A. There's more energy and biomass each time you move up a tropic level. So a tropic level, what does it mean? Can you check that? A tropic level. So you might have heard the word autotroph and heterotrophs, right? Autotrophs are basically creatures that can create nutrients by themselves. Quan tự dưỡng, nó tự nuôi bản thân, nó tự sản xuất dinh dưỡng được. Thường nó là những cái cây cối. So autotrophs are normally trees, plants that can use the light. They can produce its own nutrients. Heterotrophs are the ones that have to eat another creature to get that energy and nutrients, okay? Quan hệ nó là dị dưỡng. Like for example, human, we cannot produce our own nutrients. We have to eat plants, we have to eat meat, right? So we are a heterotrophs, dị dưỡng. So trophs may mean like nutrients and to feed nutrients, something like that. So what does a tropic level means? Bậc dinh dưỡng, very good. A tropic level means a level in nutrients. Like for example, this creature will be eaten by a higher level creature, and the second level creature will be eaten by the third level creature, and so on. Cái con mà ở dưới tầng 1 nó sẽ bị ăn bởi con tầng 2, con tầng 2 sẽ bị ăn con tầng 3, con tầng 3 sẽ bị ăn bởi con tầng top trên đầu chẳng hạn, trong cái chuỗi lương thực. So basically we talk about food chain sometimes. So let's see which one is true, okay? Xem nào đúng. A. There's more energy and biomass each time you move up a tropic level. Mỗi một lần mình di chuyển lên một cái mức bậc dinh dưỡng thì nó có nhiều năng lượng và nhiều cái sinh khối hơn. Biomass, you know, like meat, like proteins, like stuff, you know. Biomass, sinh khối hơn. Okay, is that true? It's not true because every time you go on a high level, there's a loss, right? There's a loss of the biomass. Sometimes there's a loss of nutrients because every creatures they produce heat, and heat is lost to the environment, right? Con nào cũng tạo ra nhiệt cả, và cái nhiệt đó nó sẽ thoát ra môi trường. Cho nên là lên một bậc dinh dưỡng nó không có hoàn toàn giữ lại cái lượng mà dinh dưỡng đó đâu, nó sẽ bị mất đi. So if you go up a level of tropic level, there's a loss of biomass and energy as well. So A is wrong. B. There's less energy and biomass each time you move up a tropic level. Có ít năng lượng và sinh khối hơn mỗi lần các bạn di chuyển lên một cái mức tropic level. C. There's more energy but less biomass each time you move a tropic level. Nhiều năng lượng hơn nhưng ít sinh khối hơn mỗi lần mình lên một mức tropic level. D. There's less energy but more biomass each time you move up a tropic level. Ít năng lượng hơn nhưng lại nhiều sinh khối hơn mỗi lần mình lên một mức năng lượng, một mức dinh dưỡng. E. There's no difference. Which one? Sorry? Are you sure it's B or
You sure it's B? Okay, B. Check it out. Check the answer, please. There's less energy and biomass each time you move up. Is that true? True. It's B. Very good. Come on. In medical schools, professor will try to test you in that way. You have to get used to it. Phải làm quen chứ. Luyện thần kinh, luyện tim chứ. Now, 321. Which of the following statements are true about asexual reproduction? Asexual, okay? So, asexual reproduction. Nó gọi là sinh sản vô tính. Bây giờ không liên quan với tính thì là gì là đúng nè. One, there's no fusion of gametes. Gametes. No fusion of gametes. Không có sự hợp lại của giao tử. It's true. Number two, there are two parents. Có hai bậc cha mẹ. You don't need two parents. So number two is wrong. Number three, there's no mixing of chromosomes. Không có sự trộn lẫn chromosome với nhau. This is true. There's genetic variation. Có sự đa dạng về mặt di truyền. Genetic variation. So basically, every creature is different. That's genetic variation. Mỗi một con sinh vật khác nhau đó chính là sự đa dạng về mặt di truyền. So is it true? Which one? Number 4, is it true? No, it's not true because genetic variations only true for sexual reproduction, not asexual, right? So which one? 1 and 3. Can you check, please? It's 8. Very good. 3, 2, 2. Put the following structures in the order in which they function when Jonas sees a bowl of chicken and moves towards it. Hãy đặt những cái cấu trúc sau vào trật tự mà chúng vận hành khi mà Jonas thấy một cái tô chứa gà và di chuyển tiến tới nó. So number 1 is retina. You know what retina is? No? Võng mạc. So retina. The retina is the part that inside the eye. The eye. B number 2 is motor neurons. Motor neuron. Nó là neuron thần kinh vận động. Let's just say neuron thần kinh vận động đi. Number 3 is sensory neurons. Sensory neurons, what is that? Neuron thần kinh cảm giác, cảm thụ. Tức là nó cảm thụ, thấy được điều gì đó hoặc là nó cảm thấy bằng các giác quan. So it can see, can hear, can smell, can taste, can feel. These are the 5 senses. Sensory neurons. Number 4 is brain, number 5 is muscle. So which one first then? It has to be retina first because the picture of the boiled chicken must arrive at the retina. What's the next part? Từ cái võng mạc nó sẽ đi đến đâu? Yes, from the retina it has to go through sensory neuron to the brain first, because the brain has to understand the signals of the outside world first. Tức là từ cái võng mạc nó phải đi qua sensory neuron với thần kinh cảm thụ để nó đi tới não để nó phân tích cái tín hiệu đó trước đã. So 1, 3, 4. But what's the next one? The brain will have to give order.
what to do through the motor neurons and then finally to the muscle. Cái não nó phải cho cái mệnh lệnh với cái thần kinh mà vận động rồi nó mới đi tới cuối cùng là muscle, cơ bắp. So it's 1, 3, 4, 2, 5. Answer E. E, very good. Question 323. What part does blood take from the kidney to the liver? Máu nó lấy cái đường máu đi cái đường nào từ cái thận đến cái gan? This is hard. What path does blood take from the kidney to the liver? Remember, the blood has to go through the liver first and then to the kidney, right? Because the liver is the first filter. The kidney is the second filter. Lúc nào máu phải đi qua cái liver trước để được lọc lần đầu và sau đó nó mới đến cái phần số 2 là kidney để được lọc. So what does it mean? So you have to see the path where it goes. So basically, let's just say this is a heart, okay? And then cái chỗ này nó chỉ 3 nè, aorta nè. This is where the aorta is. Where is it? I forgot. Listen, I think it's better to just look at the answer of this question, I think, then we learn from it, because this is difficult. The way the thing goes is actually difficult. Cái cách mà cái chỗ nào đi qua chỗ nào thực sự là một cái điều khá là khó trong đó. Yes, B, right? You can guess by the name, right? Có thể đoán được qua thông qua cái tên. Like for example, hepatic. So you can see the word vena cava. Vena cava means big vein, like a cave. Như cái hang động vậy đó. Nó như cái hang động bự lắm. Basically it's a big vein. Okay. Pulmonary artery, động mạch phổi. So it has something to do with the lung, right? Inferior vena cava. Inferior means lower. So it means that this big vein is below something. And that something is the liver. Inferior vena cava. So basically, and here you can see the kidney here. Okay, so the vein that basically this is the vein that goes into the liver. It's called inferior vena cava. Bên dưới, tĩnh mạch bự bên dưới. It's going to the liver. Number 3, we have hepatic. Hepatic means belongs to liver. Cái chữ hepatic nó thuộc về gan rồi. Aorta. It's the động mạch cảnh. Động mạch cảnh. This is where the aorta is. Cái động mạch cảnh cái lúc nãy rẽ ra ba nhánh từ tim á. Where it's split the 3 parts from the heart. It's called aorta. Number 5, pulmonary vein. So it's the vein at the lung, right? Nó là cái vein ở nó là cái tĩnh mạch ở cái phổi. And renal vein. Remember what renal means? Renal means belonging to kidney, right?
Renal thuộc về thận rồi nè. So you see, they say from the kidney to the liver. So the last one should be something related to hepatic, right? So you can guess number 3 is the last one. Nó nói là đi từ thận đến gan, cho nên cái từ cuối cùng nó sẽ là liên quan đến gan, hepatic, right? Okay, so it means the answer should be C or D only. But then, of course, from the kidney to the liver, the first one should be something with kidney related, so it's renal vein, right? Cái đầu tiên nó phải là renal vein tại vì nó là đi từ thận mà. So it's answer C or D. But how do we know the differences? Let's look at number 2. From renal vein going to inferior vena cava. So basically, let's just say that it goes this way, okay? And then going to here, and then go back to the heart this way. Okay, let's just say that number 2 is gonna be inferior vena cava. Sau khi thận nó phải đi đến cái tĩnh mạch bên dưới của gan. So after the kidney, you would have the inferior vena cava, and then going next to what was it, number 1, pulmonary artery. Why does it have something to do with like the lung, right? It has to go back to the heart first, and then this blood will have to go to the lung. Yes. Cái máu này nó đi vô cái phần bên trái của tim này, và từ cái phần bên trái của tim này nó đưa lên trên phổi. Yes. From this left part of the heart, the blood will have to go through the lung. So go to the lung. It's pulmonary artery, right? So that's number 1. So after number 1, after going through the lungs, you have to go back to the heart, right? So through the pulmonary vein. Sau khi đi qua phổi thì cái máu phải quay ngược trở về tim, qua không nói gì. Quay về tim tức là vein. Pulmonary vein, right? So number 5. And then going back to the heart, it will go to the heart right part, isn't it? Khi mà nó đi về tim thì nó phải đi qua cái phần bên phải của tim. And then the right part of the heart will have to pump to the aorta again. Đi qua cái chĩa ba này nè. To the aorta. And then finally, you have to reach the hepatic artery, isn't it? This is more complicated than I thought. Very complicated actually. Cái câu này có cách loại trừ luôn nha, thiệt luôn á. I think in this question, the only possible way is just try to guess 5-1 or 1-5. The trick to this question is that it will have to go through the lung, right? So first thing, what goes through the lung? The oxygenated blood, right? So the oxygenated blood will have to go from the heart to the lung through the pulmonary artery. Cái trick ở đây là gì? Máu phải đi qua phổi từ tim, thì từ tim lên phổi nó đẩy máu ra khỏi tim là artery, liên quan đến phổi nó phải là pulmonary artery, right? Và từ phổi về tim lại nó phải là pulmonary vein, cho nên nó phải là gì? 1-5 chứ phải 5-1. Sorry? Yeah. You can just deduct that D is the right answer. Because why? Like I said before, you have to go from the heart to the lung through the pulmonary artery and then return to the pulmonary vein. So answer 1 should be before number 5. So it's D, 6, 2, 1, 5, 4, 3. Question 324.
Which of the following statements are true about animal cloning? Cloning. You know what cloning is? Huh? So, a clone, O-N, a clone, con nhân bản vô tính. Con nhân bản vô tính nha, tức là nó y chang như cái gốc đó. So a clone is of course exactly similar to the original one. So cloning is a process to clone things. Quá trình nhân bản vô tính. So what do we have here? Animal cloning, nhân bản động vật. Cái nào sau đây là đúng về quá trình nhân bản động vật này? 1. Animals cloned from embryo transplants are genetically identical. You know what embryo is, right? Phôi thai. So embryo. Number 1, những con động vật mà được nhân bản từ cái chuyện mà cấy ghép phôi thai, animal transplant. Cấy ghép phôi thai. Mấy con động vật được nhân bản từ chuyện cấy ghép phôi thai thì nó giống y chang nhau về mặt di truyền. Genetically identical means like they look exactly the same in their genomes or DNA. Is it true? Of course, number 1 is true. Số 1 đúng nha, nó y chang nhau. Number 2, genetic material is removed from an unfertilized egg during adult cell cloning. Vật chất di truyền nó được loại bỏ ra khỏi một cái trứng đã chưa được thụ tinh nha. Trong cái quá trình mà nhân bản cái tế bào của người lớn, của cái con mà nó lớn rồi. So unfertilized eggs, cái trứng chưa thụ tinh nó bị lấy cái vật chất di truyền ra hết. Trong cái quá trình mà nhân bản cái tế bào trưởng thành. Do we even need eggs? We don't need egg in cloning. Không có cần trứng. Cho nên là number 2 is the trick question, right? It's tricky. It's a trick. So number 3, cloning can cause a reduced gene pool. Nhân bản vô tính có thể gây ra cái chuyện mà giảm thiểu về cái nó gọi là cái tổng số gen trong một quần thể, là gene pool. Thì nó có làm giảm thiểu cái tổng số gen trong cái quần thể không? Cloning. Tức là quần thể động vật như vậy á, ví dụ quần thể động vật là thỏ đi, mình nhân bản thì nhiều con nó giống nhau quá, nó có giảm thiểu cái gen trong cái quần thể đó không? Nó có làm giảm cái sự mà đa dạng gen trong quần thể đó không? Hay là nó làm giảm cái lượng mà gen trong quần thể đó không? Yes, if you try to clone like rabbits, there will be more and more rabbits that look exactly the same, and it does cause a reduced gene pool somehow. Is it? So number 1, 3, right? But we have no 1, 3. Number 4, cloning is only possible with mammals. Nhân bản nó chỉ có thể làm được với những con động vật có vú thôi. You can clone anything, even humans. I mean, you can clone fish, you can clone insects, you can clone anything, not just mammals, right? So number 4 is wrong. Số 4 sai tại vì nhân bản con gì chẳng nhân bản được, trừ robot thôi. Okay, so what is right then? I don't think number 3 is correct because gene pool are basically reduced when some creature die out, right? Một số con nó chết thì cái lượng gen trong quần thể nó bị giảm xuống. Nhưng mà lần này nó đâu có chết đâu. Cái gen nó y chang nhau, nó chỉ không có sự đa dạng thôi. Nhưng mà cái lượng gen tổng hợp và cái tổng lượng gen nó vẫn y chang nhau mà. Basically, when you clone, they look exactly the same genes, right?
I mean, they don't die, and they have the same genes like that. But does it reduce the variety? Yes, it does reduce variety, but the total amount of gene in the gene pool is the same. Tổng lượng gen trong nguyên cả cái quần thể đó nó không thay đổi đâu. Nó chỉ thay đổi, nó chỉ làm giảm cái sự đa dạng thôi, trong sắp xếp thôi. So cloning, I don't think it causes a reduced gene pool. I think reduced gene pool is when some creature dies out. Okay, so or when some creatures migrate away, khi một số cái con nó chết đi hoặc là nó gọi là di cư ra, thì cái quần thể nó càng ngày càng trở nên là giảm về cái gene pool. Okay, so what's the answer? Answer E? Really? Unfertilized eggs, really? Can you check the answer, please? 3. E, right? So it does involve an unfertilized egg. So what do they mean by this? I think what I mean is that this unfertilized eggs has no DNA, okay? It just have like everything else of a cell but not DNA. Cái trứng từ tinh này nó bị lấy ra hết DNA luôn. Tức là bây giờ cái vật chất di truyền duy nhất nó đến từ cái sperm mà mình tính nhân bản. Thì đương nhiên là trứng nó chỉ là cái chỗ để mà nó chứa cái quá trình đó thôi. So what I mean is an unfertilized eggs, you remove all DNA in there. So the only genetic materials come from the sperm. Wow, something new, right? And they say that cloning can cause a reduced gene pool. Is it actually in other way to think about it? It's possible. Because let's think about it. More and more creatures look the same. What would happen if some creature in the population dies out? Nếu bây giờ ví dụ như là ngày càng có nhiều con giống nhau trong quần thể đi, mà lỡ đâu có một số con cũ nó chết đi, thì có phải là càng ngày cái lượng gen nó sẽ càng giảm không? So it's possible that it can cause a reduced gene pool too if some creature dies and the others just look so similar. Okay, so it's 1, 2, 3, okay? Wow, good to know. It's not like I know everything though. I'm not ChatGPT. Okay, anyway. 3, 2, 5. We haven't learned that. Cloning is something that belongs to biotechnology. You know? That part I told you that we should do questions and then we learn it, okay? Cái phần nó thực sự mà nói là nghĩ là nên làm cái question thôi. Which of the following statements are true with regard to evolution? Evolution is also the part that we need to do question about, okay? Cái phần tiến hóa là cái phần mà mình phải cứ làm bài tập mình sẽ hiểu này. Cái nào sau đây là đúng khi liên quan đến sự tiến hóa? 1. Individuals within a species show variation because of differences in their genes. Những cá thể trong một cái giống loài nó thể hiện ra được cái sự biến thiên bởi vì những sự khác biệt trong cái gene của nó. It's true. They can show variation because of different in their gene. True. Right? Number 2. Beneficial mutations. So, mutation. Đột biến. So of course, the verb is to mutate. Cái động từ nó là to mutate. Đột biến. Động từ nó mutate. Tính từ là mutated. Đã bị đột biến. So, number 2, beneficial mutations will accumulate within a population. Những cái đột biến có lợi, beneficial. Những đột biến có lợi
nó sẽ tụ tập lại trong một quần thể. Beneficial mutations will actually help the creatures to survive better, right? Những cái đột biến có lợi nó sẽ giúp những con sinh vật nó tồn tại tốt hơn. Thì liệu nó có tụ tập lại trong một quần thể không? Yes, because bad mutation will cause the creature to die out, so they are removed, right? It will not accumulate, but beneficial mutation help the creature survive better. They will survive, they will accumulate. Câu 2 là đúng. Tại vì mấy cái đột biến có lợi thì đương nhiên giúp con sinh vật nó sống sót tốt hơn, trong khi những đột biến có hại thì mấy con nó chết hết. Cho nên đột biến có lợi nó sẽ tụ tập lại trong một quần thể. Number 3. Genes differences are caused by sexual reproduction and mutations. Những sự khác biệt về gen nó được gây ra bởi cái sự mà sinh sản hữu tính và đột biến. Sexual reproduction we have meiosis, right? Nếu mà có sinh sản hữu tính thì đương nhiên là nó sẽ có giảm phân để tạo sinh giao tử và trứng. There will be meiosis to produce eggs and sperms. So meiosis you have crossing over, right? Giảm phân thì có trao đổi chéo. Okay. And mutation of course cause variation. Good. So number 3 is true. Number 4, species with similar characteristics never have similar genes. Những giống loài mà có những cái tính chất nó giống nhau không bao giờ mà nó có gen giống nhau được. Lỡ đâu nó là cái kiểu mà gen nó khác nhau nhưng mà nó tiến hóa là cái thường biến ấy. Nó ở chung một nơi thì từ từ nó bắt đầu nó lại tiến hóa ra một cái cách mà giống nhau sao? Like sometimes creatures they have different genes, yeah, but they live in the same environment. They have to evolve. I mean, they have to adapt. So they have similar characteristics, right? But this question, they say never have similar genes. Is it true? They can have similar genes. So number 4 is incorrect. Số 4 không đúng rồi nè. Nó có thể có gen giống nhau hoặc là có thể có gen khác nhau nha. Lỡ đâu nó biến đổi, nó adapt, nó thích nghi như vậy. So the answer is 1, 2, 3, right? E, is it? Can you check? E, very good. Question 3 to 6. Question 3 to 6. Which of the following genetic statements are correct? Những câu nào sau đây về gene là đúng? Number 1. Alleles are a similar version of different cells. Alleles là cái phiên bản giống nhau của những tế bào khác nhau. Sao? Những phiên là những cái alleles là phiên bản giống nhau của những tế bào khác nhau. They're not similar version, right? No, a different version, right? They're different version, not similar. So number 1 is incorrect. Number 2. If you are homozygous for a trait, okay? If you are homozygous, đồng phân, đồng hợp chứ. Like for example, homozygous, for example, big A, small a, yeah? Đồng hợp, homozygous, and heterozygous. Homozygous and heterozygous. Dị hợp. So it's gonna be big A, small a. Yeah? So if you are homozygous for a trait,
you have 3 alleles the same for that particular genes. Nếu mà bạn đồng hợp với một cái tính trạng, bạn có 3 alleles y chang nhau cho cái gen cụ thể đó. Is it 3? Is it 3 to 3 like this? No, it's 2 only, right? Có 2 cái thôi. So it's only 2. So number 2 is incorrect. Number 3. If you are heterozygous for a trait, you have 2 different alleles for the particular genes. Nếu bạn dị hợp cho một tính trạng đi, bạn có 2 alleles khác nhau cho cái gen cụ thể đó. It's true. Number 3 is true. Number 4. To show the characteristic that is caused by a recessive alleles. Recessive. Lặng. Dominant. Dominant là trội, áp đảo hoặc trội. Recessive lặng. Number 4. To show the characteristic that is caused by a recessive allele. Both carry the alleles for the gene have to be recessive. Để thể hiện ra cái tính trạng hay tính chất mà được gây ra bởi một cái allele lặng thì cả 2 cái alleles được mang, được chứa cho cái gene đó nó phải là lặng hết. Để thể hiện ra tính chất, tính trạng mà được gây ra bởi một cái allele lặng, cả 2 alleles mà nó có được á cho cái gene đó nó phải là lặng hết. Are you sure? Chính xác. Nếu mình không có tính cái chuyện là trội không hoàn toàn hay là trội hoàn toàn, nhưng mà tính là lặng là phải 2 cái lặng hết mới ra cái lặng, tính trạng lặng được. So we don't talk about incomplete dominance, right? Or complete dominance, but you must have 2 small a to have like a recessive trait, right? Bắt buộc phải có 2 cái này nó lặng hết thì nó mới là tính trạng lặng được. Okay, so number 4 is correct. So the answer is E, right? Can you check? 326. 8, very good. Question 3 to 7. I need to refill my pen. 327. Which of the following statements are correct about meiosis? Meiosis. Những cái câu nào sau đây là đúng về giảm phân? Giảm phân nha. Number 1. The DNA content of a gamete is half that of a human red blood cell. Giảm phân nha. Thì cái thành phần DNA của một cái giao tử nó là 1/2 cái đó của một cái tế bào máu đỏ bình thường. Tế bào gì cũng không quan trọng đâu thật luôn á. Any kind of cell doesn't matter because all the human cells must have the same genome. Tế bào nào con người không quan trọng, nó đều có cùng một cái bộ gen, right? Nó chỉ bị hóa ra thành những cái tế bào khác thôi. They just differentiate into different kind of cell, but any kind of cell in the human body should have the same genome. So after meiosis, the DNA content of a gamete is it half? Sau giảm phân, thành phần DNA của một giao tử nó có 1/2 không? Nhìn trên, nhìn xuống, nhìn dưới, nhìn lên. Okay, so 2n equal to 46. By the end, you have 4 gametes, right? 4n equal to 23, isn't it? 4 giao tử n bằng 23, tức là cái này đương nhiên nó bằng nửa của này rồi. Of course, by the end of meiosis, you have 4 gametes, 4 different gametes.
and it's half the DNA content of a normal cell. So number one is true. This requires ATP. Giảm phân có cần ATP không? There's no mentioning, right? Không có nói gì về chuyện này hết. So we don't know. Number three, meiosis only takes place in reproductive tissue. Giảm phân chỉ diễn ra trong những cái mô mà sinh sản. Tế bào bình thường nó có giảm phân không? Không. Tế bào bình thường nó chỉ sinh trưởng thôi, nó chỉ lớn lên thôi, nó chỉ grow thôi. Chỉ trong mà tế bào mà sinh tinh, sinh trứng á, nó mới giảm phân nha. Normal cells they only grow, okay? But the cells in the ovaries and testes, tế bào ở trong tinh hoàn và trong cái noãn, trong cái trứng á, nó mới sinh ra được cái gametes, cho nên nó mới làm nhiệm vụ nó giảm phân. Careful. So number three is correct. So 1-3 is correct. We have a problem. Which one is correct then? If 1-3 is correct, we don't have the answer for that. Nếu 1-3 đúng thì nó không có câu trả lời cho con này. Ahem. So which one then? Oops. Oopsie. Number 4. In meiosis, a diploid cell divides in such a way so as to produce two haploid cells. Trong giảm phân, một cái tế bào mà nó có lưỡng bội nó phân chia trong cái cách mà để sản sinh ra hai cái tế bào đơn bội. Is it? Trong giảm phân, một tế bào lưỡng bội hai nở nó phân chia cho một cách mà để mà sản sinh ra hai tế bào đơn bội tức là N. Is it correct? Hai tế bào đơn bội ha? 4 cái lận. So actually produce 4 haploid cells, not 2. So number 4 is incorrect. So 4 sai. Number 2 is also wrong as well. So what is your last answer? Is it A or B? Câu trả lời cuối cùng của em là gì? Okay, let's say that the question that had only are rarely correct, okay? Mấy câu với only thường không đúng đâu. So, is it A? Okay, let's check the question. Let's check the answer if it's A or not, okay? What? Are you sure it's 327 is D? Well, that's unexpected. That's really unexpected, okay? Okay, that is unexpected. But why is it D then? Sometimes I think this book is weird. Sorry? Tế bào máu nó không có DNA, right? Oh, you're right. The human red blood cell doesn't have a nucleus, so it means it doesn't have the DNA, right? Cái tế bào hồng cầu á, máu đỏ nó không hề có hạt nhân, cho nên nó mới rỗng ruột ở bên giữa như vậy, hình cái đĩa, cho nên nó sẽ không có DNA. Oh, that's why there's a trick. Of course. So human red blood cell doesn't even have DNA because it's like no nucleus. So number 1 is wrong, I see. So the answer, why meiosis require ATP then? Tại sao giảm phân lại cần ATP? Bất kỳ loại phân chia tế bào nào sẽ Yes, they're right. Any kind of cell division requires the energy, because think about it. You need the spindle, right, to move
chromosome to the two sides and then dividing the walls of the cell. Mình cầm cái gì? Cần năng lượng để mà xoắn chromosome lại, dùng năng lượng để mà cho mấy cái spindle đó, nó kết dính và nó kéo qua hai bên, và cần năng lượng để mà tách hai cái phần bên các bạn. I think that is unexpected. Okay, so D, 2 and 3 then. But we are true. Meiosis only takes place in reproductive tissue. Đúng rồi, giảm phân diễn ra ở những cái tế bào mà như là testis với lại ovary. Only happen in testis and ovary though, I think. So answer for 327 is D. Okay, question 328. 328. Put the following statements in the correct order of events for when there's too little water in the blood. Đặt những cái câu sau đây vào cái trật tự của những sự kiện đúng khi mà có quá ít nước ở trong máu. Too little water in the blood, tức là máu rất là đặc. When blood is very concentrated because there's little water. Okay. Number 1. Urine is more concentrated. Lúc đó nước tiểu sẽ đặc hơn. But you have to see, okay, all these things are correct, okay? But you have to see the correct order of events. Tất cả mấy ý này là đúng hết rồi, nhưng mà phải đặt vào cái trật tự đúng khi mà có quá ít nước trong máu. Okay, urine is more concentrated. Nước tiểu nó đậm đặc hơn. Pituitary glands, sorry, okay, inside pituitary gland releases ADH. What is ADH? Antidiuretic hormones. Hormone để chống lại sự lợi tiểu. Hormones against the losing of water and salt through peeing. Hormone chống lại sự lợi tiểu tức là sao? Nó trữ nước và nó trữ muối lại, tại vì nó không cho đi tiểu. So this hormone ADH is produced by pituitary glands to stop the production of urine. Nó ngăn cái sự tạo thành urine lại, hoặc là nó làm trữ lại nước và muối khoáng. It just stops the release of water and salt. Number 3. Blood water level returns to normal. Lượng nước trong máu trở về normal. Of course, this one has to be the last one, right? Cái này phải là bước cuối cùng. So we know the answer is C already. Okay. Thì đương nhiên rồi. Khi có quá ít nước vào máu thì cuối cùng làm sao để làm để cho cái lượng nước trong máu trở bình thường thì câu qua câu cuối. Of course, we know number 3 is the last one already because you have to make water level in the blood return to normal. Number 4, hypothalamus detects too little water in blood. Tuyến dưới đồi nó phát hiện ra có quá ít nước trong máu. You know that hypothalamus has to detect first and then it tells the pituitary gland what to do, right? Cái tuyến hypothalamus nó phải nhận ra điều gì đó trước, rồi nó mới nói cho cái pituitary glands làm gì. So number 4 has to happen before number 2. Số 4 phải diễn ra trước số 2. Kidney affects water level. Cái thận nó gây ảnh hưởng đến cái mức nước. So kidney affect water level has to happen after pituitary gland release ADH. Sau khi cái tuyến yên nó sản sinh ra ADH thì nó ảnh hưởng đến thận theo tức khắc luôn, thì thận nó mới ảnh hưởng đến mực nước. So number 2 must be before number 5, right? Số 2 phải đứng trước số 5. So 4 to 5 something is C. Of course, after number 5, okay, sau số 5 thì làm sao? Kidney affects water level, lead to number 1. Urine is more concentrated. Nếu mà thận nó ảnh hưởng đến mức nước thì đương nhiên sẽ ảnh hưởng đến cái
nước tiểu nó đặc hơn. Nước tiểu đặc hơn thì sao? What happened after urine is more concentrated? Blood water level return to normal. Thì lượng nước trong máu nó mới trở về bình thường. Cứ nhớ vậy đi. Hypothalamus must feel what happened first, and then it tells the pituitary gland what to do. The pituitary glands will tell all the other organs what to do. Lúc nào theo trật tự như vậy? Nói cho hypothalamus trước. Nói nó là hypothalamus nhận ra vấn đề trước, rồi hypothalamus mới nói cho pituitary glands. Pituitary gland mới tiết hormone để mà nó chỉ định cho những cái cơ quan trong cơ thể để làm gì. Đó, nó theo một cái như vậy. Okay, so C. Can you check the answer? Of course. Just look at water level return to normal. We know it's C. Okay, question 329. The pH of venous blood is 7.35. Which of the following is the likely pH of arterial blood? Độ pH của máu ở trong tĩnh mạch là 7.35. Cái nào sau đây thì có tiềm năng là độ pH của máu trong động mạch? What do you think? I told you that the blood pH is between what? Độ pH trong máu thì trong khoảng nào? What is the blood pH level? It's 7.35 to 7.45. This is a normal blood pH. Okay? Must know. Okay. Các phải biết nha. Okay. So, what does it mean? What's the answer? Of course, E. Check the answer. It's E. Question 330. Which of the following are true of the cytoplasm? Cái nào sau đây là đúng về cái tế bào chất này? Cytosol or cytoplasm? Number one, the vast majority of the cytoplasm is made of water. Phần đông rất to lớn của cái tế bào chất được tạo thành bởi nước. It's true, tại vì nó là môi trường có nhiều nước mà. It's a hydrophilic environment. Môi trường ưa nước, hydrophilic environment. So number one is true. Number two, all contents of animal cells are contained in the cytoplasm. Tất cả các thành phần của tế bào động vật được chứa trong cái tế bào chất đó hết. All contents. Okay, look at the glycoproteins. Hãy nhìn vào những cái glycoprotein ở bề mặt tế bào. Look at the glycoprotein on the cell surface. Is that inside the cytoplasm? It's not, right? So not all content of animal cells are contained in cytoplasm. How about cholesterol molecules? It's often in the where's cholesterol? Nó nằm ở giữa hai màng tế bào. Cholesterol is often in between the membrane, cell membrane, okay? No? Sorry? Well, it's true that cholesterol has to come from the food, okay? But the cell will break it down and then move to the cell membrane, okay? Cholesterol thì đương nhiên là mình phải ăn lấy từ fat, yes. Các chất béo các thứ, nhưng mà tế bào nó sẽ biến chuyển làm sao để nó chuyển cái lượng cholesterol đó ra màng tế bào nha.
So not all content of animal cells are contained in cytoplasm, right? So number 2 is wrong. Number 3. The cytoplasm contains electrolytes and proteins. Electrolytes, những chất điện giải. Electrolytes, những chất điện giải tức là gì? What are the electrolytes? Những chất điện giải tức là chất gì? Ion gì? What are the ions? Electrolytes K plus, Na plus, calcium 2 plus, Cl minus, etc. A lot of them. These are electrolytes because they conduct electricity. Nó có dẫn điện nha, nó mới gọi là electrolyte, chất điện giải. The cytoplasm contains electrolytes and proteins. Tế bào chất có chứa những chất điện giải và protein. True. Thật sự là bên trong hay bên ngoài tế bào đều chứa điện giải hết, nhưng mà nó chỉ khác nhau về cái nồng độ thôi. The inside and outside of the cell both contain electrolytes, but they're in different concentration. And of course, a lot of proteins. Is it E? E, very good. Question 3 to, question 331. ATP is produced in which of the following organelles? ATP được sản sinh trong những bào quang nào? Bào quang nào nhé? Number 1, the Golgi apparatus, bộ máy Golgi nè. Is it Golgi? Now, Golgi only does what? They only transport. Nó chỉ làm nhiệm vụ là nó vận chuyển thôi chứ không có sản sinh ra. Number 2, the rough endoplasmic reticulum. Rough ER. No, it doesn't. It produces protein only. Number 3, the mitochondria. Of course the mitochondria produce it, right? How about the nucleus? Nhân có thể sản sinh ra ATP? No, it doesn't. So the answer is 3 only, is it? Is it C? 20 năm nữa cái cuốn sách này xong đúng, because 20 years later this book will be wrong because we will have found something new by then. Từ lúc đó là tự nhiên kiến thức nó lại khác, người ta đã tìm ra những cái mới. Anyway, 332. Which of following statements about the cell membrane is correct? Cái nào sau đây về tế bào, màng tế bào là đúng nha? A. It's made up of a phospholipid bilayer, which only allows active transport across it. Màng tế bào được tạo thành của một cái bilayer, một cái hai màng phospholipids mà chỉ cho phép vận chuyển chủ động xuyên qua nó. Of course, it allows active and passive as well, so A is wrong. B. It is not found in bacteria. Màng tế bào không được thấy vi khuẩn. It's false. Of course, bacteria has cell membrane too. C. It is a semi-permeable. So semi mean half, một nửa. Semi-permeable. What does it mean? Permeable means it lets things through. Nó để cho mọi thứ đi qua, nó gọi là permeable. Semi-permeable là selective. They selectively allows ions to pass through.
Nó cho phép ion nó vượt qua nhưng mà chỉ mang tính mà có lựa chọn, tuyển chọn đàng hoàng nó cho qua chứ không phải vớ vẩn. Nó gọi là semi permeable. Permeable là cho qua cái gì cũng qua, semi là một nửa, tức là nó chỉ cho một vài cái nào đó qua thôi chứ không phải ai cũng qua được. So permeable means like you allow everything to get through, but semi-permeable means like something you get through, something will have to stuck, will have to be outside. You know? Now, C. It's a semi-permeable barrier to ions and organic molecules. Nó là một cái rào cản mà cho phép mọi thứ qua một cách có chọn lọc với ion và những cái phân tử hữu cơ. True, it's semi-permeable barrier. Mà tế bào đương nhiên là nó tuyển chọn nha, chứ không phải là vớ vẩn nó cho nó diễn qua. So D, it consists purely of enzymes. Nó bao gồm chỉ đơn thuần là enzyme thôi. Đương nhiên là sai rồi. D, E, it has an overall negative charge. Nó có một cái điện tích âm, nhìn chung là điện tích âm. Wow. Có thể là do tại cái PO4 3 trừ. It must be because of the phosphate groups on the phospholipid bilayer. But is it true? It's not. Because there's some other things too on it. Có nhiều thứ bên trên cái màng, nó đâu phải lúc nào nó cũng có negative charge. Đâu phải lúc nào phospholipids. Not always phospholipids, there can be something else too in there. So it has an overall negative charge? I don't think so. Is it answer C? C, right? Good. What the hell is this? 333. Cells of the Polyomatus atlantica. So of course you find where this creature is in the Atlantic Ocean. Mình phải tìm cái con sinh vật này ở biển Đại Tây Dương, người ta mới đặt tên là cái Atlantica như vậy. Tên của nó có ý nghĩa hết nha. All the name has some meanings. Atlantica means you can find this creature in the Atlantic Ocean, biển Đại Tây Dương. Okay. Question 333. Cells of the Polyomatus atlantica butterfly of the Lycaenidae family have 446 chromosomes. Which of the following statements about a P. atlantica butterfly are correct? Bây giờ một cái con bướm, một loài bướm nó tên là, bây giờ những tế bào của cái con bướm Polyomatus atlantica này của họ nhà Lycaenidae thì nó có 446 cái chromosome. Thì cái nào sau đây là đúng về cái con bướm này? Tức là nó là gì? 2n bằng 446. So this kind of creature will have 2n equal to 446 chromosome in general. 1. Mitosis will produce 2 daughter cells each with 223 pairs of chromosomes. Nguyên phân sẽ sản sinh ra 2 tế bào con, mỗi cái với 223 cặp chromosome. Cặp nha, cặp chromosomes. 223 pairs of chromosomes, is it true? Nhưng mà 2 tế bào con á, sau nguyên phân nó vẫn là 2n. Nếu mà 2n bằng 446 tức là nó có vào tổng cộng bao nhiêu cặp? Nó sẽ bằng là 223 cặp, right? So mitosis will of course produce 2 daughter cells with the same 2n equal to 446 like the mother cell.
So, what does it mean? It means there are 223 pairs of chromosomes, isn't it? So number one is true. Number two, meiosis will produce 4 daughter cells each with 2 to 3 chromosomes. Giảm phân sẽ sản sinh ra 4 tế bào con mỗi cái với 223 chromosome. Good, very good. Number 2 is also correct. Number 3, mitosis will produce 4 daughter cells, each with 446 chromosome. Dạng nguyên phân sản sinh ra 4 tế bào con là sai đó. Of course, mitosis produces only 2 daughter cells, so number 3 is wrong. Number 4 is also wrong because meiosis does not produce 2 daughter cells. Giảm phân tạo 4 và tạo 2 thôi. So the answer is A. A, very good. Okay. Now we talk about Mendelian again. Di truyền Mendel nữa. So question 334 and 336 are based on the following information. Just read it while I erase the board, okay? Cứ đọc đi xong thầy mình. Các bạn. Okay. Okay, moment. Question 334 and 336 are based on the following information. Bây giờ 3 câu 334 đến 336 đi. Được dựa vào những thông tin sau đây. Assume that hair color is determined by a single allele. Bây giờ cứ coi đi. Coi như rằng là màu tóc được định bởi một cái allele đơn lẻ. The R allele is dominant and results in black hair. Tóc đen đi thì được định bởi cái allele R lớn. Và R lớn này là nó là trội nha. The small r allele is recessive for red hair. Cái màu tóc đỏ thì là nó là lặng và được định bởi cái allele R nhỏ. Mary red hair and Bob black hair are having a baby girl. Bây giờ Mary tóc đỏ đi và Bob tóc đen đang có một cái con gái, một đứa con gái. So they don't say that it's sex X-linked, right? Người ta nói là nó là link với lại nhịp sắc thể giới tính X, right? So it means that it's autosomal. Nó có nghĩa là nó thuộc về những cái nhịp sắc thể bình thường. So it's autosomal, it belongs to like normal chromosome. Now, so Mary red hair, of course it's a she. Mary Bob black hair. So Mary red hair, she has to have small r, right? Phải R nhỏ. How about Bob black hair?
We don't know exactly if it's complete dominance or incomplete dominance or whatever, right? We don't know if both is heterozygous or homozygous, right? Mình không biết được là both là đồng hợp trội hay là dị hợp. We don't know it. So we only know that he is a R and something, right? Question. Mình không biết được là ông này là R lớn hay là R lớn R nhỏ. We don't know exactly if he's like big R or big R small r. So question 334. What is the probability that she will have red hair? Cái xác suất mà cô sẽ có là tóc đỏ là bao nhiêu? So for these cases, you have to split into two, right? And then combine the probability. Cho hai cái trường hợp này bắt buộc em phải chia ra hai trường hợp và mình kết hợp cái xác suất lại với nhau. Red hair, right? So let's say if R with big R, so the girl will not have red hair at all, right? 0% red hair. For the case of big R, small r, it will be like 50% RR, right? Red hair. Isn't it? So what's the answer? 0% or 50%? Very good. Hoặc là 0 hoặc là 50% thôi. Is that? E, right? Good. Question 335. Mary and Bob have a second child, Tim, who is born with red hair. What does this confirm about Bob? Bây giờ hai người này có đứa con thứ hai, Tim, mà được sinh ra với tóc đỏ. Thì điều này có nghĩa là gì? Điều này có nghĩa là gì về Bob nè? A. Bob is heterozygous for the hair alleles. Bob là dị hợp cho cái hair allele, tức là cái này. Is it true? If you have a child with red hair, it means that Bob has to be heterozygous, right? True. So A is correct. B. Bob is homozygous dominant for the hair alleles. Bob là đồng hợp trội. Đồng hợp trội là R lớn á. Cho cái kiểu như này. It's not true, okay? C. Bob is homozygous recessive for the hair alleles. Bob là đồng hợp lặng. Of course this is wrong. For the hair alleles. Because we know that Bob is black hair already. Mình biết được là Bob chắc chắn là tóc đen, không thể nào đồng hợp lặng được đó. If Bob is black hair, he cannot be homozygous recessive. So C is wrong. D. Bob does not have the hair allele. Bob không hề có cái allele về tóc luôn. This is nonsense. Vô lý. E. Bob has a new mutation in his hair genes. Bob có một đột biến mới trong cái gen về tóc của ảnh. Đột biến mới. Điều này khó xảy ra tại vì đột biến cả triệu năm nó mới xảy ra lần. Basically, no mutation happens for millions of years. So what's the answer then? A. Very good. It's A. Question 336. 11:27. It's 11:27. I can see it through here. Mary and Bob go on to have a third child. They are rich. Giàu, họ rất giàu và họ mới tiếp tục để có đứa con thứ ba. Yes, mắc đẻ nhỉ. What are the chances that this child will be born homozygous for black hair?
Có những cơ hội nào để cái đứa bé này sẽ được sanh ra và mà nó đồng hợp cho cái tóc đen, tức là sao? R lớn, R lớn. So the third child should be big R because black hair. But according to the last question, we know that Bob is heterozygous for the hair alleles already, right? Giờ với câu vừa rồi mình lại biết là Bob là heterozygous, so this one. Giờ vào câu trước đó mình biết là Bob là R lớn, R nhỏ rồi. They ask, okay, they have a third child, okay? We born homozygous for black hair, so this one. Đồng hợp cho cái tóc đen, tức là cái R lớn. What's the chance this child will born homozygous for black hair? Okay, so Mary is small r, Mary, and Bob is now big R, small r. So you have 50% big R, small r, 50% small r. So what's the chance that the third child will be like this? 0%. Very good. Answer? A, right? What's it? Okay. A. Very good. It's A. It's important to understand the question, okay? Rất quan trọng phải đọc câu hỏi cho kỹ. Okay, so question 337, we will not this answer anymore. We will not need to follow anything else. Câu 37 nó không có tuân theo cái gì nữa. Why does air flow into the chest on inspiration? What is inspiration, remember? Ngoài cái nghĩa là cái gì ta? Inspiration là cảm hứng, thì inspiration còn nghĩa gì khác không? Inspire, expire, hít vào thở ra. Inspiration also means to breathe in. And expiration also means breathe out, remember? The question is, why does air flow into the chest on inspiration? Tại sao không khí lại chạy đi vào trong lồng ngực khi mà hít thở vào? Number one, atmospheric pressure is lower on intrathoracic pressure during inspiration. Okay, what is atmospheric pressure? Yes? Atmospheric pressure nó là áp suất khí quyển. Áp suất khí quyển. Áp suất khí quyển là bao nhiêu? What is the normal atmospheric pressure? It's about 1 atm, right? 1 atm. And intrathoracic pressure. Intra means inside. Bên trong. Thoracic. Thoracic. Intrathoracic. Thoracic means thorax. Lồng ngực. The region of the chest is called the thorax, okay? Intrathoracic pressure means áp suất bên trong lồng ngực. Intrathoracic pressure means the pressure inside of the thorax. Okay? And we also have lateral chest expansion. Anterior and lateral. We have the word anterior. Anterior, về phía trước.
to the front and posterior to the back. Thì chúng ta có cái term gì? Anterior về phía trước, posterior to the back, anterior to phía trước và phía sau. So we have the word lateral and medial. Lateral, medial. You need to know these terms, okay? Cậu phải biết những cái term này, tại vì sau này học giải phẫu chắc chắn phải biết. You will learn anatomy later, but you need to know these terms now. Medial means to the center of the body. Out of the body center. Anyway, medial means okay, we have a line in the middle of the body, okay? Mình có một cái đường ngay giữa cơ thể. Đó chính là đường medial. Okay, medial means the line in the center of the body, okay? And if something out of that line, cái nào nó ra khỏi cái đường đó, ở xa đường đó, nó chính là lateral. Anything that is out from the body center, it's lateral, okay? Miễn sao nó tách rời ra khỏi cái vùng trung tâm cơ thể thì nó là lateral. Nó nằm ở trung tâm cơ thể là medial. Okay, so we have the word lateral and anterior chest expansion. What's that? Nó là sự giãn nở. Sự giãn nở lồng ngực. Sự giãn nở lồng ngực về phía trước. Về phía trước và ra bên hông. Ra bên hông. Hay là ra khỏi cái vùng ở giữa của cơ thể. Sự giãn nở lồng ngực tức là sao? Cái lồng ngực nó bự ra phía trước nè, về phía trước và bên hông. So it means that your chest expands to the front and to the lateral side. So it gets bigger this side and this side. Nó bự ra cái chiều này và chiều này. Okay, let's check it out. Air flow into the chest on inspiration. Luồng không khí đi vào phổi lúc mà hít thở vào. Number one, atmospheric pressure is lower than intrathoracic pressure during inspiration. Áp suất khí quyển thấp hơn là áp suất trong lồng ngực trong lúc mà hít thở. Chỗ nào áp suất cao hơn nó sẽ đẩy qua chỗ áp suất thấp hơn. Just remember, wherever the pressure is more, they will go to where the pressure is lower, right? Isn't it? Chỗ nào áp suất nhiều hơn nó sẽ tìm cách nó đẩy bớt vào chỗ nào áp suất thấp hơn. So number one, it's okay. If atmospheric pressure is lower, it means inside your chest the pressure is higher. If inside your chest the pressure is higher, it should go out, not go in, right? Nếu mà cái áp suất trong lồng ngực nó cao hơn bên ngoài thì cái không khí trong lồng ngực phải đi ra chứ. Tức là phải thở ra, phải thở vô, right? It means that if intrathoracic pressure is higher than atmospheric pressure, the air inside your chest should go out. So it's not inspiration, right? It's expiration. So number one is wrong. Number two. Now it's great. It must be correct, right? Có sai phải đúng tại vì nó bên ngoài nó bự hơn. Thì là nó mới đi vô được trong cái quá trình hít thở.
Number 2 is correct. Number 3, anterior and lateral chest expansion decreases absolute intrathoracic pressure. Cái sự nở rộng của phổi, cái sự nở rộng của lồng ngực về phía bên hông và phía trước, nó làm giảm cái áp lực bên trong lồng ngực một cách tuyệt đối, hay là làm tăng? Is it decrease or increase? Use your logic a bit. Okay, the chest expand, right? So there's air that causes an expansion inside the lung. Nếu mà cái phổi mà nó bự ra, nó nở rộng ra, chứng tỏ là không khí nó chui vô và nó ép lên cái thành của phổi, isn't it? So what does it mean? Intrathoracic pressure will eventually increase, right? So is it 2 and 4? But there's no answer 2 and 4. Okay, 2 then, maybe. And check the answer, maybe? It's only 2. B. It said 2 and 3, isn't it? Decreases absolute intrathoracic pressure. Okay, we need to check what is absolute intrathoracic pressure. Phải kiểm tra cái absolute intrathoracic pressure nó là cái gì, áp suất trong lồng ngực gì. Yeah, it just decreases the pressure in there, so that's why it expand. Còn nếu mà nó co bóp lại thì đương nhiên pressure trong phổi nó cao hơn rồi. Còn này nó mở rộng ra thì cứ coi như nó giảm đi. Let's just say that if the chest doesn't expand, chest is getting smaller, the pressure inside the thoracic will be higher, increase. But now it's the other way around, so it should decrease it, right? So it's 2 and 3, okay? C. Question 338. Oh well, maybe I should use another pen now. Nãy giờ mình giải được hơi bị nhiều đó. We solved quite a bit. I mean, a lot. Question 338. Which of the following components of a food chain represent the largest biomass? Những thành phần nào sau đây của một cái gọi là chuỗi thức ăn nó đại diện cho cái sinh khối lớn nhất? Khối lượng sinh vật, khối lượng protein, khối lượng thứ lớn nhất. Which one represent the largest biomass? One is producers. Okay, so basically let's just say that plants, okay? Plants are producers, okay? Những cái cây cỏ nó là những cái con mà nó sản sinh. But they will be consumed by cows, horses, and other things, are primary consumers. Những con tiêu thụ bậc 1 nó gọi là primary consumers. Like the first level consumers, they eat the grass, the plants, right? Mấy con tiêu thụ bậc 1 sẽ ăn cỏ, ăn cây, thì là mấy con bò, con ngựa, con hươu ăn gì? I'm like, deer, what do they eat? Grass, right? Okay, so these things will be hunted down
by the secondary one. Những cái con này nó sẽ bị săn bắt và bị ăn bởi tiger, something like that. Hunted down by secondary consumers. Thì mấy con này đương nhiên nó sẽ bị tiêu thụ bởi mấy con mà tiêu thụ bậc 2. And of course this one will be consumed by tertiary consumers. Những con này cũng sẽ bị tiêu thụ với mấy cái con mà consumer bậc 3. But everything dies, right? Nguyên đống là sẽ chết hết thì nó sẽ bị tiêu thụ bởi cái gì? All of these things when they die, they will be consumed by decomposers. Những cái con mà nó phân hủy, decomposers like bacteria. By bacteria and fungus. Fungi số nhiều. Thì tất cả mọi thứ nó chết đi, nó sẽ bị phân hủy bởi mấy con decomposers. Everything when they die, they become decomposed by decomposers. So which one represent the largest biomass? Cái gì nó sẽ đại diện cho cái sinh khối lớn nhất trong đống này? Tức là nó sản sinh ra cái lượng dinh dưỡng lớn nhất trong nguyên cái chỗ thức ăn này. So which one represent the biggest like nutrients? Which one has the most proteins, most like everything, most sugar, most everything? Of course, must be plants, right? Producers. Can you check, is it producers? A. It's producers. Because every step here, you're losing biomass and losing energy, right? Cứ mỗi một cái bước này mình lại mất là sinh khối và mất đi năng lượng. Even here, if you're consumed by these things, their energy loss as well. Dù cho em có bị tiêu hủy với cái này, thì cái năng lượng cũng vẫn bị mất cho môi trường dưới dạng nhiệt. So the largest biomass should be here, producers. 339. Concerning the nitrogen cycle, which of following are true? Liên quan đến cái chu trình nitơ. You know what nitrogen cycle is? Okay, I have to tell you what nitrogen cycle is. Okay, em biết về chu trình nước và chu trình carbon chứ? Yeah, you know about carbon cycle, right? And then water cycle, but nitrogen cycle is something different. You have to know. Moment. I speak too fast today. Yesterday I went home, I cough a lot. Hôm qua về ho quá trời ho. Okay, nitrogen cycle. Chu trình nitrogen. So we know that the air is composed of 3/4 is nitrogen, right? 3/4 của không khí là khí N2. You know that, right? So nitrogen from the air does not normally react with oxygen gas. Thông thường hai này nó không phản ứng với nhau. Nó phản ứng với nhau thì là chết chắc rồi. If they react, we are dead because we don't have enough oxygen. However, we need what we need. Thunder. Nó cần cái năng lượng từ cái thunder, từ cái sấm chớp đó. Millions Celsius, hàng triệu độ C nha.
millions of Celsius. Hàng triệu độ C đó nó sinh ra cái gì? They will provide enough energy to produce NO gas. Okay, khi nào the NO gas will very quickly react with oxygen gas to become what? To become NO2 gas. This is a brown gas. Cái khí màu nâu. So that's why when you see thunders, you often see a lining that looks a bit brown around the thunder as well. Đó là khi mình thấy cái sấm chớp, mình sẽ thấy một cái lớp viền mà nó có cái màu hơi bị nâu xung quanh cái sấm chớp đó. Chụp ảnh để thấy. So this is NO2 gas. The NO2 gas, so after the thunder doesn't come alone, you know, sấm chớp đâu đi mình đâu. There will be raining. So raining will mix these together. So you have HNO3 in liquid form, okay? Or gas is a liquid or whatever. And then it flow down with the rain. Nó sẽ rơi xuống đất cùng với lại oxy, okay? Acid rain. Naturally, this is a natural process, okay? Quá trình tự nhiên. And then in the ground, basically, HNO3 is converted into, I nhớ là converted bacteria. They converted the bacteria into ammonium ions. Ammonium ions by bacteria. It's called soil bacteria, những vi khuẩn trong đất. Okay, can you just check it out, like the nitrogen cycle? There should be a picture of something like that. I don't remember the remaining one though. Let's just check it out. Nó phải có cái phần còn lại cái nitrogen cycle. Đúng rồi, cái hình. Yeah, this one. Yeah. So N2 go down to the soil, bacteria get it and become NH4, ammonium ion. Ammonium trở thành NO2. Xong rồi. Oh my god, smart. You just have to know the cycle actually. And I have it. Thank you. Cái này các bác buộc phải biết rồi, chứ sao đây? Okay. So basically, this whole thing it's called nitrogen fixation. Cái sự mà gọi là nó cố định. Nitrogen fixation. Sự cố định nitrogen. Nitrogen fixation. And then the bacteria will turn that into ammonium ion or NH4. This is called ammonification. Sự ammonification. Sự ammonia hóa, sự ammonium hóa. And then it can become what? NH3 ammonium, and then this one will become NO2 gas, and nitrifying bacteria, nitrification. And then nitrifying bacteria
And then next one, nitrification happens. So it becomes NO3, and then the roots will assimilate that. And then there will be denitrifying. Bacteria. Nói chung là có nhiều loại bacteria nó làm nhiều khác nhau. There's several kind of bacteria that do different things. Denitrifying, so it means it becomes N2 gas again. And this one, come back to this. Thank you. Nói chung á là cái N2 bắt đầu thông khí đi, nó đụng sấm chớp, nguyên đám này nó sẽ biến thành HNO3, là quá trình mà gọi là cố định nitrogen. Thì cái này HNO3 nó vô nước, rớt xuống đất, nó sẽ đựng những con vi khuẩn, nó biến thành ammonium này và nó sẽ được nitrify, tức là nó được biến thành NO3 nitric acid nitrate xài bởi cái rễ. So basically this one are used by plants. Những cái này được sử dụng bởi những cái cây cối. These things are used by plants. Nhưng mà nó phải trải qua tất cả cái đống này nó mới được sử dụng bởi plants nha. All of these steps has to happen before it can be used by plants. And then the bacteria, the nitrifying bacteria, turn this one back into N2. Biến cái này trở thành là N2. It will go back to the air, and this is a cycle. Nó biến trở thành là N2. So concerning the nitrogen cycle, which following are true? Liên quan chu trình nitrogen cycle thì cái nào sẽ là đúng? Number one, the majority of the Earth's atmosphere is nitrogen. Phần đông bầu khí quyển trái đất là nitrogen. It's true. Number one is good. Number two, most of the nitrogen in the Earth's atmosphere is inert. Phần đông nitrogen trong bầu khí quyển trái đất nó là inert. Inert means like draw. Phần đông nitrogen trong bầu khí quyển trái đất nó là draw, tức là sao? Nó không phản ứng. Inert means it doesn't react with anything. Is it true? True. Very good. Number three, bacteria are essential for nitrogen fixation. Vi khuẩn rất cần thiết cho sự mà cố định nitrogen. Cố định nha, this part, not this part. Do you need bacteria here? No, you do not need that. But you need thunder. Cần phải có sấm chớp. Water. So number three is wrong. Nghe có vẻ như hợp lý nhưng mà nó sai. It sounds correct, but it's not. Number four, nitrogen fixation occurs during lightning strikes. Sự cố định nitrogen diễn ra trong những cú đánh của sấm chớp. It's true. So which one then? So which one then? They say E, 1, 2, 3, and 4, right? Okay, so why this thing is wrong? Why number 3 is also correct then? Tại sao cái số 3 nó vẫn đúng? Nitrogen fixation. Yes, this step nitrogen fixation can also be done by some bacteria. We don't know. There are things in nature we don't know about, right? Có nhiều cái trong thiên nhiên không biết được nha. Có thể nó vẫn diễn ra được nha. Nitrogen fixation can also happen because bacteria too. So 1, 2, 3, and 4, 8. Okay, let's do 340. Which of the following is correct regarding mutation? Những câu này sau đây là đúng liên quan đến đột biến.
1. Mutations always cause protein to lose their function. Đột biến luôn luôn gây cho protein nó mất chức năng của chúng. Luôn gây ra mất chức năng của protein. Some mutation can gain function, right? Not losing. So it doesn't always. So number 1 it's incorrect. Một số đột biến còn làm gây thêm chức năng nữa cơ, chứ đâu phải luôn luôn gây ra mất chức năng. So number 1 is not right. Number 2, mutations always change the structure of the protein encoded by affected gene. Đột biến luôn luôn thay đổi cấu trúc của cái protein được mã hóa bởi cái gene bị ảnh hưởng. Có luôn luôn ảnh hưởng cấu trúc không? Lỡ đâu đột biến nhưng mà nó vẫn ra được cái codon y chang như vậy thì nó vẫn không thay đổi. Like sometimes you have mutation, but the codons is still the same. When you code the proteins, then the protein is still the same. It doesn't change sometimes. So not always change structure. So number 2 is wrong. Number 3, mutation always result in cancer. Đột biến luôn luôn dẫn tới ung thư. Not always, right? Some mutations doesn't result in anything. Một số đột biến nó có dẫn đến ung thư đâu, nó có thể là nó lành, nó không bị gì đó. So none of the above. None of the above. Okay, we can end here. I think it's already like 12 o'clock. Lần sau như là mình bắt đầu từ 3:41 nha. Okay. Đột biến nó nằm trong cái phần mà evolution, nó nằm trong phần tiến hóa các thứ, thì mình sẽ làm trong đây. So evolution and mutation we will do like question. I think it's better that way. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.